Tôi có nhiều nhóm bạn trên Facebook, Zalo, Viber, mỗi nhóm có nhiều người, mỗi người có hoàn cảnh và sở thích khác nhau, vì dịch phải giãn cách xã hội ngồi nhà nên bất đắc dĩ phải học trồng cây, học đàn, học vẽ, học một cách siêng năng chăm chỉ. Đúng là mỗi cây mỗi hoa mỗi nhà một cảnh, nhưng tất cả cùng chung cái bức xúc về cách ly, tôi cũng đang học trồng cây nè. Vừa trồng cho vui vừa lấy lá nấu uống như nước trà hàng ngày để trị ung thư, không biết tác dụng như thế nào mà tuy tôi bị ung thư nhưng hiện nay đã ổn định, xét nghiệm chỉ số ung thư PSA gần như bằng zero, mình bệnh thì vái tứ phương, tôi vừa uống thuốc Tây vừa uống lá thuốc tự trồng này, thành thật mà nói không biết khỏi bệnh là do tác dụng của loại nào. Cảm ơn bạn mình dù xa xôi cũng lặn lội đem tặng tôi cây thuốc quý để chữa ung thư, tôi trồng đang phát triển rất tốt. Tôi cũng đang nấu lá thuốc này uống hàng ngày thay cho nước trà. Cảm ơn bạn mình nhiều lắm lắm. Tôi có bài thơ như sau. Trước nhà rào chắn răng dây. Dịch rồi, rảnh rỗi trồng cây dâm cành. Có em dụ học vẽ tranh. Học xong vẽ bức du hành trên Face. Em ơi, đã có anh đây. Đăng ký học miết, học chăm chỉ à. Thời gian nó cứ dài ra. Chán ơi cái cảnh ngồi nhà cách ly. Vậy nên có lẽ tốt nhất là cứ tìm một hình thức giải trí lành mạnh nào đó để vui chơi cho quên hết thời gian, như bốn câu thơ cuối cùng của tôi dưới đây. Lúc thơ lúc rượu lúc đàn. Trăng lên ngắm cảnh, cờ tàn chơi tiên. Già thì phải lẫn, phải điên. Chớ đem thế sự làm phiền tao nhân. Xin chia sẻ với các bạn và cảm ơn tất cả. Bây giờ mời mọi người nghe nhạc nhé. Ngày gió mưa không còn nên hương dài thật dài ta mặc tình giống trời cùng nhau ta sẽ đi sẽ thăm bao nơi xưa vui một thuở lênh đênh ta sẽ thăm từng người sẽ đi thăm từng đường sẽ vô thăm từng nhà tình người sau cơn mê vẫn xanh dù bao tháng năm đau thương dập vùi trường xưa vắng ta nay ta lại về cùng theo lũ em học hành như xưa rồi đây sau cơn mê sông cạn lại thành dòng suối về ngọt quê hương mười ngón tay em gầy vun cuộc tình thật đầy mơ còn truyền trên mây còn tôi như cánh chim sẽ bay đi muôn phương mang về mầm xanh tươi khi lá hoa thật nhiều trái yêu thương đầy cành hãy đem cho mọi người sau cơn mê vẫn xanh dù bao tháng năm đau thương dập vùi trường xưa vắng ta nay ta lại về cùng theo lũ em học hành như xưa rồi đây sau cơn mê sông cạn lại thành dòng suối về ngọt quê hương mười ngón tay em gầy vun cuộc tình thật đầy mơ còn truyền trên mây còn tôi như cánh chim sẽ bay đi muôn phương.